được rồi. Cai chui vào đi. Hả? Giặt mới đây. Đây chui bên này. Đó. Thôi bỏ quần áo vô đấy nha. Nào. Chiu. Chiu. Này đây đây. À rồi. Con quay lại con lấy quần áo đi. Đi. Ca. Quay lại lấy nào. Ca. Lại lấy quần áo mau lên. Rồi để mẹ bỏ vào nhá. Lại lấy đi nào. Ca lại lấy quần áo của Ca đi. Rồi, tiếp tục. Rồi, nữa đi. Đi lên. Rồi, còn đây. Rồi, quay lại lấy. Nữa. Rồi, nữa nào. Đi lên. Đi lại đây. Rồi, tiếp tục. Nhanh lên. Đó, càng ngày lớn sẽ càng xa. Tiếp đi nào, nhanh lên nào. Rồi, quay lại lấy tiếp cho mẹ nào. Càng ngày càng lớn đi xa. Rồi, quay lại lấy. Lấy hết đi. Quay lại lấy. Đi lại lấy. Rồi, các con quay lại lấy nữa đi. Còn một cái cuối cùng. Nhanh lên. Nào. Rồi, để bỏ vào đây nhá. Ta cai chung vào đây ngủ được luôn. Mẹ giận luôn này. Mẹ đóng cửa nha. Đi xuống đi. Ai đây? Không tò mò chưa này. Các bạn. Đi vô để mẹ đóng cửa này. Đi xuống đây. Được chưa? Mẹ đóng cửa rồi. Đi vô đây, đi vô trong. Vô trong đi. Rồi thôi. Ngồi đây, ngồi yên á. Thêm. Có nhiều này không? Này. Thôi xong rồi đó. Nó quay. Nó quay. Nó đang quay đấy. Nào, bóc. Dừng người này. Ca đi ăn nào. Ca ngồi lên xe. Ngồi lên xe đi. Ngồi đây. Rồi các con ngồi lên đó rồi mẹ kéo nha. Mẹ kéo đi chơi nha. Rồi lấy đồ ăn xong nha. Để mẹ kéo nha, ngồi đi nha. Đây cho Ca này. Rồi của em đây. Đưa nó đến này.
Im nha. Để mẹ lấy nho cho bé ăn nha. Bé ơi, con này. Ăn à? Bánh mì bơ sữa. Bánh mì bơ sữa. Bơ sữa đây. Đó. Rồi, cầm nha. Này cho Kaka này. Nha. Đây này, ô tô này. Đó, đây này. Đây á. Con chim á. Đúng rồi, con chim này. Cắt, chim đây.